để mà các bạn muốn sử dụng cái Google Workspace ấy, thì các bạn sẽ cần có hai cái điều kiện mình sẽ đưa ra sau đây. Cái thứ nhất ấy, là các bạn cần phải có cho mình một cái tên miền, bởi vì Google Workspace nó sẽ tạo cho chúng ta và nó sẽ dùng cái địa chỉ Gmail doanh nghiệp, chứ nó không phải là dùng cái Gmail cá nhân thông thường như của chúng ta. Ví dụ như các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có những cái địa chỉ Gmail như là contact công ty abc.com.vn đấy, chứ không phải là chúng ta sẽ dùng cái Gmail thông thường là contact gmail.com đấy. Thế thì để chúng ta sử dụng Google Pay thì các bạn cần phải sở hữu một cái tên miền. Thì tên miền ấy thì nó rất là dễ thôi. Các bạn có thể mua ở trên các cái trang như kiểu là Hostinger rồi Ten này nọ, mắt bão này nọ ấy, thì nó rất là nhiều. Và các bạn mua xong thì chúng ta sẽ có được cái tài khoản sở hữu cái tên miền đấy, và chúng ta sẽ dùng cái tài khoản đấy để chúng ta cấu hình các cái thông tin mà khi chúng ta đăng ký cái Google Workspace. Cái thứ hai ấy, đó là chúng ta sẽ cần có một cái thẻ Visa debit đấy, thì chúng ta sẽ dùng cái thẻ để chúng ta điền các cái thông tin thanh toán khi chúng ta đăng ký tài khoản Google Workspace. Thì hiện nay thì Google Workspace nó sẽ cho chúng ta là 14 ngày dùng thử miễn phí. Đấy, và sau khi chúng ta dùng thử thì nó sẽ bắt đầu nó sẽ tính phí cho chúng ta, và nó sẽ tính hàng tháng. Vậy thì bây giờ ấy thì chúng ta sẽ chọn cái gói nào khi mà các bạn bắt đầu sử dụng Google Workspace lần đầu. Thì thằng Google Workspace ấy, là nó sẽ có 4 gói, nó có 4 gói. Cái thứ nhất là Business Start này, sau đó là Business Standard này, rồi Business Plus và Entrepreneurs. Đấy là Enterprise chứ cái tiếng Anh mình hơi bập bẹ. Nói chung là nó sẽ có 4 cái gói như vậy. Thế thì cơ bản là nó sẽ khác nhau ở cái điểm gì? Thì mình thấy nó sẽ có hai cái khác nhau cơ bản thôi. Có hai cái điểm thôi, có hai cái điểm khác nhau giữa các cái gói. Cái điểm quan trọng nhất ấy, đó là cái dung lượng lưu trữ. Đối với cái thằng mà Business Start ấy, thì nó sẽ là dung lượng của nó sẽ là 30GB cho một người. Còn nếu như mà Business Standard là nó là 2T, còn Business Plus là 5T, và Enterprise là cũng là 5T. Đấy, thì T ở đây thì các bạn cứ hình dung là một T nó sẽ bằng khoảng 1024GB, và 1GB thì bằng 1024M. Thì các bạn thấy là nếu như mà cái gói Business Standard ấy, nó 30GB thì nó khá là thấp. Bởi vì hiện nay nếu như mà các bạn mà làm việc trong cái lĩnh vực content hoặc gì đấy, các bạn edit video này nọ thì 30GB thì mình nghĩ nó không đủ. Còn 2T thì mình nghĩ là thoải mái. Hoặc là nếu như các bạn có ngân sách thì các bạn có thể sử dụng luôn là gói Business Plus 5T. Đấy. Còn tiếp theo thì cái tiếp theo thì nó sẽ gộp lại nhiều cái thôi. Ví dụ như là cái số người tham dự vào trong một cuộc meeting, trong cái cuộc gọi nhóm chẳng hạn. Ví dụ như là Standard nó sẽ khoảng tầm 100 người, Standard thì như là 150, còn Business Plus nó là khoảng 1000 hay gì đấy. Nói chung là nó sẽ khác nhau ở cái số thành viên có thể tham dự trong một buổi meeting. Rồi đối với các cái gói cao hơn như là Business Plus thì hoặc là Enterprise thì nó sẽ có cái tích hợp các cái tính năng thiên về AI, nó sâu hơn, nó tích hợp sâu hơn. Còn cơ bản thì mình nghĩ là nó quan trọng nhất của các bạn vẫn là cái dung lượng lưu trữ. Nhưng mà các bạn cũng không phải quá là quan tâm, bởi vì là khi mà chúng ta vào chúng ta mua thì chúng ta có thể là downgrade hoặc là chúng ta upgrade, tức là chúng ta có thể nâng cấp cái gói chúng ta lên và chúng ta hạ cấp của chúng ta xuống. Đấy thì là nó cũng sẽ là tiện, không phải là
chứ không phải là chúng ta sẽ mua thì nó sẽ cố định như vậy. Bây giờ ấy, thì mình với các bạn chúng ta sẽ thử xem qua xem là cái hiện nay cái giá niêm yết ở trên cái trang Google Workspace ấy, nó sẽ như thế nào nhé. Rồi ok, chúng ta bắt đầu. Rồi ok, thì như các bạn thấy ở trên màn hình ấy thì các bạn sẽ thấy là hiện nay Google Workspace nó sẽ có các cái gói này. Thì như mình có nói ấy, thì hiện tại nó có 4 gói, đó là Business Start, Standard, Plus và Enterprise. Đấy. Mình thì bản thân mình thì mình đang dùng cái gói Business Plus này, thì mình thấy dùng nó cũng rất là ok. Đấy, nó rất là ok. Thì các cái gói ở đây ấy, thì các bạn thấy là nó quan trọng nhất vẫn là cái chỉ số quan trọng nhất mà nó quyết định đến cái giá, đó là cái dung lượng thôi. Thì như mình có nói là nếu như Start này thì nó sẽ 30GB, nó khá là ít. Đấy. Còn nếu như các bạn mới thì dùng 2T ok. Đấy. 5T thì quá tuyệt vời rồi, đúng không? Các bạn cứ hình dung là 1T mà 1024GB thì các bạn dùng nó sẽ rất là ok. Rồi. Còn lại thì cái phần phía dưới này thì nó sẽ khác nhau ở cái việc tích hợp AI và cái số cái người mà tham dự cái video meeting này này. Đấy. Thì nếu như ở cái gói Start này thì nó chỉ khoảng 100 người thôi. Còn gói Standard này nó 150, Plus này 500, Plus này hồi nãy mình nói nhầm, nó là 500, còn cái Enterprise là 1000. Thì cơ bản chúng ta gần như chắc là chúng ta cũng chưa tiếp cận cái phần bên dưới này ngay, đúng không? Chúng ta chưa tiếp cận, tất nhiên là chưa thôi. Còn tất nhiên còn những cái này thì sắp tới mình sẽ chia sẻ thêm cho mọi người để mọi người thấy là cái việc ứng dụng của những cái Gemini AI Assistant này hay là Chat with AI này nó rất là hay, và cái notebook LM này. Thì các bạn cứ hình dung thì tất cả những cái Google nó sinh ra thì nó phải có cái lý do của nó phải giải quyết một cái bài toán trong công việc. Cho nên là việc chúng ta sử dụng nền tảng của nó và chúng ta vận dụng các cái tiến bộ của nó, đó là một cái mà chúng ta cần phải tận dụng triệt để nó tăng cái năng suất công việc. Đấy. Thì mình sẽ nói thêm một chút ở cái chỗ này. Đối với cái gói mà Build Start và Build Standard này thì các bạn lưu ý là nó đang để là yêu cầu của chúng ta là 1 year commitment nhé. Tức là chúng ta sẽ phải cam kết với nó là chúng ta sẽ sử dụng 1 năm. Còn nếu như mà chúng ta trả bill hàng tháng thì cái giá nó sẽ rẻ hơn, nó sẽ cao hơn. Nó sẽ cao hơn. Đây chúng ta commit 1 năm nên là giá nó thấp hơn. Đây các bạn sẽ rê con chuột vào đây, các bạn sẽ thấy này, các bạn click vào đây. Tức là với cái Business Start này, nếu như mà các bạn không commit, không cam kết dùng 1 năm ấy, thì các bạn sẽ phải trả nó là $4.2 một người một tháng. Đấy. Còn trường hợp mà gói Business Standard này thì các bạn sẽ phải trả là $10.08 nếu như các bạn không cam kết 1 năm. Thì cơ bản là khi mà các bạn cam kết 1 năm với nó rồi ấy, thì các bạn sẽ không có thể là hạ cấp được, mà các bạn phải chờ cho hết 1 năm thì các bạn mới hạ cấp được. Các bạn không thể nâng cấp hạ cấp. Nâng cấp thì mình không biết, nhưng mà hình như là nó không cho chúng ta hạ cấp đâu. Chúng ta đã cam kết 1 năm thì chúng ta vẫn cứ phải duy trì cái gói như vậy. Và cái thứ hai ấy là đối với cái chúng ta không cam kết 1 năm thì chúng ta có thể thêm và xóa người dùng bình thường. Nhưng mà nếu như chúng ta đã cam kết 1 năm thì chúng ta thêm, nhưng mà chúng ta muốn xóa người dùng thì chúng ta phải chờ đến hết hạn 1 năm thì chúng ta mới xóa được người dùng. Đấy, thì các bạn lưu ý ở cái chỗ là cái chỗ này, vấn đề chúng ta là 1 year commitment. Cũng tương tự ở đây thôi. Đây, nếu chúng ta không cam kết 1 năm thì chúng ta phải mất $26.40. Đấy, $26.40. Còn lại thì cái dung lượng thì mình đã nói rồi. Đấy, thì cơ bản bây giờ các bạn mà dùng Google Workspace ấy, thì các bạn có thể dùng thử là 14 ngày. Chúng ta dùng 14 ngày. Ok. Vậy thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.